Hello, xin chào cô chú anh chị. Chúc cô chú anh chị đầu tuần đầy năng lượng và nhiều niềm vui. Chả giò chiều trâu. Cô chú anh chị quan tâm món này dùm em Linh nha. Món này đặc biệt ngon, sang trọng, màu sắc mướt mắt lắm cô chú anh chị ạ. Nhất định phải thử nha. Nguyên liệu của món chả giò chiều trâu này sẽ gồm có 10g nấm đông cô khô. Đây là củ năng rửa sạch và luộc luôn rồi. 250g củ năng. Lát nữa thì mình sẽ gọt vỏ củ năng. 300g thịt nạc xay. Nạc xay ở đây thì mình sẽ mua nó hơi mỡ một tí xíu thì chiên chả giò nhưng của mình nó sẽ không bị khô. Và ở đây em Linh sẽ có 700g tôm sú. Khi lột ra thì sẽ còn khoảng tầm 400g là được. Và 50g đầu hành lá. Mình sẽ dùng đầu hành lá. Nếu như mọi người không có nhiều đầu hành lá như thế này thì mình có thể dùng hành củ cũng được. Hôm nay với cái món chả giò chiều trâu này gồm có tôm sú, nấm đông cô, củ năng và thịt heo. Tất cả đều rất là đặc biệt và bổ dưỡng. Nấm đông cô này thì mình sẽ đem đi ngâm. Mình sẽ cho nấm đông cô vào, cho nước vào ngâm. Thường thì nấm đông cô mình sẽ ngâm khoảng tầm 20 đến 25 phút nha. Phần củ năng này rửa sạch và luộc với 15 phút rồi. Bây giờ thì mình sẽ cắt và lột vỏ. Củ năng này ăn sống được nha anh chị. Khi mình luộc á, mình làm nhân á thì nó sẽ không có bị ướt. Nó réo cái nhân của mình và không cần phải bắt nước. Mình cắt vỏ như thế này ha. Đây là củ năng sau khi mình đã gọt vỏ rồi. Bây giờ thì mình sẽ cắt nhuyễn cái củ năng này. Củ năng thì mình sẽ băm nhuyễn như thế này là được nha mọi người. Mình cũng không băm nhỏ quá mà cũng không băm lớn quá ha. Như thế này là được. Tiếp theo thì mình sẽ băm nhuyễn cái hành này ra luôn. Hành sau khi băm nhuyễn thì mình cho vào chén. Tôm sau khi mình bóc đầu tôm, lột vỏ và lấy chỉ lân ra, bây giờ thì mình sẽ chia ra làm đôi. Một nửa thì mình băm nhuyễn, còn một nửa thì mình sẽ cắt hạt lựu nha. Sẽ cho một nửa này vào thau luôn. Còn một nửa này thì mình sẽ dẹp xong rồi mình sẽ băm nhuyễn. Sau đó thì mình sẽ băm nhuyễn luôn. Nấm đông cô sau khi mình ngâm nửa tiếng đã nở hết rồi thì mình sẽ cắt luôn cái phần chân nấm bỏ đi. Bây giờ thì mình sẽ cắt hạt lựu cái phần nấm đông cô này ra. Nấm đông cô sau khi cắt xong thì mình sẽ đem xào nấm luôn. Mình sẽ bắt chảo lên bếp để xào nấm. Chảo nóng rồi thì mình sẽ cho vào đây một tí xíu dầu ăn. Dầu nóng thì mình sẽ cho cái phần đầu hành này vào xào trước. Hành đã bắt đầu vàng và thơm rồi thì mình sẽ cho cái phần nấm đông cô vào. Mình xào sơ khoảng tầm 1 phút thì mình sẽ tắt bếp luôn. Mình không cần phải nêm nếm gì đâu, tại tí nữa cái này mình sẽ bỏ vào phần nhân á. Phần nấm đông cô này mình xào sơ như thế này thì nhân của mình nó sẽ để được rất là lâu luôn. Rồi mình tắt bếp luôn. Nấm sau khi mình xào xong thì bây giờ mình sẽ đi trộn tất cả các loại nhân vào nha. Mình sẽ bắt đầu trộn nhân. Mình sẽ cho củ sắn vào. Tiếp theo là nấm đông cô, thịt xay mình cho vào luôn. Tiếp theo thì mình sẽ cho gia vị vào. Mình sẽ cho vào đây 2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường. Không thể thiếu ở đây đó là bột ngũ vị hương. Tưởng không ngon nhưng mà ngon không tưởng ha. 2 muỗng cà phê ngũ vị hương, 1 muỗng cà phê bột nêm. Và mình sẽ dùng ở đây là bột khoai tây, mình sẽ dùng 1 muỗng canh bột khoai tây luôn. Nửa muỗng cà phê tiêu. Cho vào đây 1 muỗng cà phê dầu mè. Để cho dễ trộn thì mình sẽ dùng bao tay để trộn đều tất cả các nguyên liệu này lại với nhau. Và trộn theo một chiều thôi. Để cho cái phần nhân của mình nó dẻo hơn thì mình có thời gian thì mình sẽ bỏ vào ngăn mát tủ lạnh khoảng 1 đến 2 tiếng để cho nó dẻo lại. Mình không có thời gian thì mình có thể để vào ngăn đông khoảng tầm nửa tiếng thì mình lấy ra nha. Bây giờ thì mình sẽ bọc ráp phút lại và bỏ vào ngăn mát tủ lạnh. Để cho phần vỏ tàu hũ kia dính với nhau thì mình sẽ cho vào đây nửa muỗng canh bột mì. Bột mì thì mình sẽ dùng bột mì đa dụng và pha với 1 muỗng canh nước. Rồi sau đó thì mình sẽ trộn lên. Mình sẽ pha nó hơi sệt lại như thế này là được nha. Với cái món chả giò chiều trâu này thì mình sẽ cuốn bằng lá tàu hũ kia ha. Thì ở đây em Linh có sẵn cái lá tàu hũ kia như thế này. Cái này người ta cắt sẵn và làm sẵn hết rồi. Mình chỉ việc gói. Em Linh mua ở trên các sàn thương mại điện tử. Nếu mọi người không có thì mọi người mua tàu hũ kia lá ở các tiệm tàu hũ. Bây giờ mình sẽ gói chả giò. Trước khi gói mình sẽ trải một tấm food wrap để tạo hình cho nhân trước rồi mới gói. Ở đây mình sẽ cho 120g nhân vào. Rồi mình sẽ cuộn cái này lại. Mình ép chặt nhân lại tạo thành một thanh dài.
rồi mới cho miếng tàu hũ kỳ lên. Cái miếng này của mình thì nó đã khá là mỏng và cũng khá là mềm rồi, mình gói được luôn mà mình không cần phải nhúng nước. Sau đó thì mình sẽ cho cái phần thịt lúc nãy mình lăn dài lên ha. Rồi, sau đó thì mình sẽ cuộn lại. Mình cố gắng cuộn cho nhân dính chặt vào lá tàu hũ kỳ. Mình thì cuộn đều lại là được. Còn phần cuối này thì mình sẽ quết một lớp nước bột mì hồi nãy mình có pha, mình sẽ quét lên đây. Đó, mình gói lại. Đấy, nó sẽ được một gói như thế này. Rồi mình sẽ cho vào khay hấp. Mình hấp nhân trước để cho phần nhân của mình mềm, thơm, khi chiên không bị khô nhân. Mình sẽ cuốn hết những cái còn lại ha. Phần nhân mình đã cuốn xong rồi thì bây giờ mình sẽ đem đi hấp. Ở đây thì mình sẽ bắt một nồi nước sôi để mình hấp. Mình phải bắt nước thật sôi thì mình mới bắt nồi hấp được. Nước của mình cũng đã bắt đầu sôi rồi và mình sẽ cho sẵn vào hấp. Cái sẵn của mình nó hơi nhỏ nên là mình sẽ hấp làm nhiều lần và mình sẽ bỏ vào và hấp. Sẽ đậy nắp lại và hấp 10 phút. Sau 10 phút rồi thì mình sẽ mở nắp ra và lấy chả ra ha. Mình sẽ để cho thịt nguội thì mình mới cắt nha. Bây giờ thì nó rất là nóng luôn, mình sẽ nhấc cái sẵn ra để cho cái chả giò này của mình nó thiệt là nguội. Phần chả giò của mình đã hấp và mình đã để nguội rồi. Hôm qua thì em Linh có việc bận nên là em Linh đã bỏ vào ngăn mát tủ lạnh. Hôm nay thì mình sẽ cắt ra, mình ăn tới đâu thì mình chiên tới đó. Mình sẽ chia ra làm 4 để cho nó đẹp thì mình sẽ cắt xéo và còn mình có thể cắt. Hoặc mọi người muốn ăn giòn nhiều thì cắt làm 8 miếng cũng được nha. Mình để nguội mình cắt thì cái chả của mình nó sẽ không có bị nát ra ha. Sau khi mình cắt ra thì mình sẽ phủ một lớp bột mì lên trên hai mặt thịt cắt ha. Mình sẽ phủ như thế này, phủ nhẹ nhẹ thôi. Đó, phủ hai lớp thịt cắt như thế này ha. Sau khi phủ thì mình sẽ bỏ qua một bên để tí nữa mình đem chiên luôn. Mình phủ cái mặt cắt thôi. Đây nhà mình ít người thì mình sẽ chiên khoảng tầm 3 đến 4 miếng thôi. Mình cứ để trong ngăn mát tủ lạnh, khi nào mình ăn thì mình chiên. Sau khi mình lăn qua bột rồi, bây giờ thì mình sẽ đem đi chiên luôn nha. Chả nóng thì mình sẽ cho dầu ăn vào ha. Ở đây thì mình sẽ cho dầu ăn hơi nhiều tí xíu để chiên nha. Chờ cho dầu nóng. Dầu bắt đầu nóng và đũa đã sủi tăm như thế này là được nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ cho chả vào chiên. Ở đây thì mình sẽ chiên một lần thôi chứ mình không chiên 2 lần. Sau khi bỏ chả vào, vì nhân đã chín nên khi chiên mình sẽ chiên lửa trung bình để giòn hai mặt bên ngoài nhưng bên trong không bị hút nước ra. Chiên lên rất là thơm luôn, vừa thơm của mùi tàu hũ kỳ mà lại vừa thơm của mùi ngũ vị hương. Mình sẽ chở mặt cho vàng đều. Sau khi vàng hai mặt như thế này rồi thì mình sẽ gấp ra ha. Mình sẽ bỏ vô khay có thấm dầu cho nó thấm bớt dầu đi. Đây thì em Linh sẽ sử dụng 3 loại nước chấm. Đầu tiên là nước tương giấm tiều kèm với sa tế ớt đặc biệt do em Linh làm. Còn loại nước chấm thứ hai ở đây em Linh xài là tương xí muội ha. Tương xí muội thì hôm nay em Linh xài của Cholimax nha. Và nước chấm thứ ba là sẽ là tương ớt. Kèm thêm một chút xíu mayonnaise nha, cho nó béo hơn ha. Nếu như mà ai ăn béo thì mình có thể cho thêm mayonnaise. Ở đây em Linh sẽ chuẩn bị 3 loại nước chấm để ăn kèm. Đầu tiên là nước tương sa tế đặc biệt và giấm tiều. Nước tương sa tế thì nó sẽ thiên về vị mặn. Nước chấm thứ hai là tương xí muội sẽ thiên về thơm, chua, ngọt. Nước chấm thứ ba là tương ớt mayonnaise sẽ thiên về vị béo và cay. Bây giờ thì em Linh sẽ ăn thử nha. Đầu tiên thì em Linh sẽ thử với lại tương xí muội. Mùi thơm của tương xí muội, của ngũ vị hương và vị cay của ớt nó lại hợp với cái món này cho anh chị em nào thích mùi thơm ha. Tiếp theo là tương ớt và mayonnaise. Ngon nha anh chị. Khẩu vị anh chị nào thích béo hơi mặn một tí xíu thì mình sẽ dùng tương ớt mayonnaise. Và cuối cùng là nước tương sa tế đặc biệt. Xuất sắc, nước tương và sa tế đặc biệt Là lựa chọn tốt nhất đối với món này. Mọi người chọn nước chấm theo sở thích và khẩu vị của gia đình mình nha.